Nếu trong ngôn ngữ của Dominus là hiện thân của sức mạnh và sự thống trị, thì tại Kamito, tinh thần ấy còn mang một sứ mệnh khác. Đó là lời nhắc nhở, đừng để vẻ ngoài nàng thơ đánh lừa bạn. Sức mạnh thực sự đâu nhất thiết phải nằm ở một vóc dáng khổng lồ. Bởi nội lực vĩ đại nhất được nuôi dưỡng từ bản lĩnh thép và ngọn lửa đam mê cháy âm thầm trong huyết quản. Kamito Dominus, sự hội tụ giữa công nghệ và tinh thần chiến binh Việt, được sinh ra để cùng bạn chinh phục những đỉnh cao mới. Ẩn sâu vẻ ngoài nhỏ nhắn ấy là nơi nung nấu những giấc mơ không biên giới và một bản lĩnh được tôi luyện để sẵn sàng cho những điều vĩ đại. Kamito Dominus, Dominance from within.